Huyền thoại Masai Mara, tập 11, Ngày tàn của vương triều Simba. Khi Simba cùng đội hình cận vệ đứng dàn trận, tưởng như mọi thứ đã nằm gọn trong tầm kiểm soát. Lai Meo, tưởng chừng đã sa lưới, đang từng bước tiến thẳng vào thế trận được Simba sắp đặt sẵn. Nhưng bất ngờ, như một tia chớp xé rách bầu trời yên ắng, Notch lao ra từ cánh phải khu rừng. Không ai kịp phản ứng, không ai ngờ được. Notch như một cơn lốc phóng người vút lên từ rìa rừng, mang theo sức mạnh từ những năm tháng đẫm máu nơi đầm lầy, lao thẳng về phía Simba như một mũi lao sống. Simba chỉ vừa ngoảnh lại thì đã muộn. Lai Meo lập tức bọc đầu chặn ngang đường rút của Simba, không cho một khe hở. Trong tích tắc, Lai Meo tận dụng kinh nghiệm chiến đấu sinh tử với cá sấu, tung cú ngoạm chính xác vào bắp đùi trước của Simba, khiến toàn thân kẻ thủ lĩnh chao đảo rơi xuống bãi cỏ cháy vàng khô khốc. Không để lỡ nhịp, Notch áp tới, tung đòn như sấm sét, ghim chặt vai và lưng Simba xuống đất. Simba, chúa sơn lâm một vùng, giờ nằm kẹt giữa hai con sư tử đực đang phẫn nộ và đầy toán tính. Phía sau, đám cận vệ của Simba hoảng loạn tháo chạy, mỗi con một hướng, tan rã như đàn linh dương trước cơn bão. Cả khu rừng chết lặng. Đòn phản công của Notch và Light Meo như lật tung bàn cờ, khiến tất cả không tin nổi vào mắt mình. Chỉ trong khoảnh khắc ngắn ngủi, thủ lĩnh của Marsh Pride, Simba, kẻ được xem như bất khả chiến bại, bị đánh gục trước sự chứng kiến của chính đội ngự vệ thân tín. Đội hình Simba hoàn toàn tan vỡ. Dàn cận vệ của Simba rơi vào trạng thái run rẩy. Chứng kiến thủ lĩnh của mình bị ghim chặt giữa chiến trường, chúng lao vào giải vây trong vô thức. Từng đòn tấn công nhỏ lẻ, rời rạc, không có bài bản, như thể chúng chỉ còn chiến đấu vì bản năng, chứ không còn tinh thần. Nhưng tất cả đều vô nghĩa. Trước mặt chúng là hai con quái vật đã được rèn luyện từ máu và bùn đáy sông, nơi cá sấu là thước đo của sự sống còn. Những kẻ từng sát cánh cùng hắn giờ chỉ biết đứng chết chân hoặc tháo chạy trong hoảng loạn, không tin nổi vào cảnh tượng trước mắt. Nhưng Simba chưa gục hẳn. Là một thủ lĩnh dày dạn, từng trải qua hàng chục cuộc tử chiến, hắn không dễ dàng bị hạ trong tích tắc. Bị ghim chặt xuống bãi cỏ cháy, đôi mắt Simba vẫn ánh lên tia phản kháng dữ dội, cơ bắp căng cứng chuẩn bị cho một đòn phản đòn cuối cùng nếu có cơ hội. Notch, con quái vật mang mùi bùn lầy và máu cá sấu, đã phát hiện đám cận vệ trẻ của Simba ve vãn ở rìa rừng. Chúng chưa dám lao vào, nhưng cũng không chịu rút lui. Một khoảnh khắc do dự là quá đủ với Notch. Nó gầm lên rồi lao đến như một cơn cuồng phong. Một trong số những con sư tử đực trẻ chưa kịp phản ứng thì toàn bộ thân thể đã bị Notch vồ gọn trong một cú nhảy dài điên cuồng. Cả hai lăn lộn giữa bụi cỏ và máu. Notch không cần tốn sức. Những cú đập mạnh, những cú cắn quét ngang, từng chuyển động cơ bắp của nó như được rèn từ hàng ngàn lần vật lộn với cá sấu. So với những con thú trẻ chưa trải đời kia, Notch mạnh như một con cá sấu điên có bồm. Chúng bại trận ngay giữa cái nơi mà Notch từng gọi là nhà, bùn lầy, máu me và xương gãy. Không chỉ một con, cả bầy cận vệ Simba hoảng loạn tháo chạy tán loạn như đàn linh dương bị đánh úp. Khi Notch đã lao đi, nó không cần biết phía trước là gì, chỉ biết một điều, không có kẻ nào còn nguyên vẹn rời khỏi móng vuốt của nó. Lúc này, trên bãi cỏ cháy vàng, Lai Meo đang đơn độc đối đầu với Simba. Cả hai như hai ngọn lửa gầm gừ bên bờ vực sinh tử. Lai Meo dũng mãnh lì lợm với sức vóc tôi luyện từ đầm lầy và chiến trận, vẫn đang gồng mình ghi chặt Simba xuống đất. Cỏ bị xé toạc, đất tung lên từng mảng. Nhưng kẻ nằm dưới kia là một huyền thoại. Simba, với danh tiếng được xây nên từ máu và chiến thắng, gầm lên bật dậy. Bằng một sức mạnh khiến cả Lai Meo cũng phải lùi bước trong tích tắc, Simba hất tung thế kìm, khiến thế trận đảo chiều trong chớp mắt. Ngay cả Lai Meo cũng sững sờ. Lần đầu tiên trong đời, nó phải đối đầu với một con sư tử mang khí phách đáng sợ đến như vậy.
không giống những kẻ từng gục ngã dưới móng vuốt của nó. Simba là lửa, là thép, là một thủ lĩnh không dễ gì quật ngã. Và ngay khoảnh khắc Simba chuẩn bị tung đòn phản công chí mạng, tiếng gầm từ ria rừng vang lên như sấm nổ. Notch đã quay lại. Không lời báo trước, nó lao vào Simba từ bên sườn như một cơn bão cát giữa đêm đen. Lightmel lập tức hiểu đây chính là thời cơ. Cả hai đồng loạt ghì chặt Simba, dìm nó xuống bãi cỏ đã nhuộm máu. Simba vùng vẫy dữ dội, nhưng lần này không còn một kẽ hở nào để thoát. Có lẽ ngay khoảnh khắc ấy, Simba mới thấm thía. Đáng lẽ nó nên bỏ chạy. Đáng lẽ nó không nên quay lại tấn công. Nó đã quá tin vào đội cận vệ của mình, tin rằng họ sẽ kịp giải vây. Nó đã nghĩ chỉ cần hạ Lightmel, mọi thứ sẽ nằm trong tầm kiểm soát. Có lẽ nếu chỉ đối đầu với Lightmel, nó đã không phải nhận kết cục này. Nhưng đó chỉ là chữ nếu, mà thảo nguyên này không bao giờ có chỗ cho chữ đó. Ở đây chỉ có kẻ sống sót và máu. Cùng lúc đó, phía nam khu rừng, một chiến tuyến khác đang cháy rực. Blondie cùng dàn cận vệ của mình đang ép sát và truy quét không thương tiếc những con sư tử cái và lớp sư tử trẻ thuộc đàn Notch. Cuộc tấn công từ Blondie dữ dội như bão dông. Từng cú vồ, cú đắng được tung ra với sự máu lạnh, tàn khốc. Chúng dồn đối thủ vào thế bị động hoàn toàn. Tại cánh rừng phía dưới, lợi thế nghiêng hẳn về phía Blondie. Không một con nào trong đàn Notch đủ sức phản kháng. Những con sư tử trẻ non kinh nghiệm bị hất văng như cỏ khô trước gió. Từng cá thể một bị đánh bật khỏi đội hình. Cả cánh rừng như bị xé đôi. Một bên là trận tử chiến của các thủ lĩnh, một bên là cuộc tàn sát đẫm máu giữa những kẻ hậu duệ. Sau khi bị Notch đánh bật khỏi chiến tuyến, những con sư tử đực trẻ, cận vệ của Simba, rối loạn tháo chạy về phía khu rừng phía nam. Nhưng chúng không rút lui hoàn toàn. Trong cơn hỗn loạn, chúng chuyển hướng, trút cơn thịnh nộ lên đàn sư tử cái và lũ sư tử con thuộc phe Notch. Chúng gào thét, tấn công điên cuồng, như thể muốn trả thù cho thủ lĩnh đang bị vây hãm. Móng vuốt cắm sâu, những cú cắn tàn độc, không có nguyên tắc, không có giới hạn. Chúng đang phản công vào nơi yếu nhất, đàn cái và đàn con. Những tiếng kêu thất thanh vang lên trong bụi cỏ rối loạn. Một cuộc tấn công không khác gì một màn trả đũa đẫm máu. Một nỗi đau không phải ai cũng hiểu. Một nỗi đau mà đến cả sỏi đá dưới chân cũng phải mềm lòng. Bởi nơi đây là thảo nguyên, nơi bản lĩnh của loài mèo lớn nhất không chỉ đo bằng móng vuốt, mà còn được viết bằng máu, bằng thù hận, bằng những lần phản bội và thất thủ. Chỉ khi tận mắt chứng kiến những cuộc thanh trừng như thế, ta mới hiểu vì sao mảnh đất này lại khốc liệt đến vậy. Không có công bằng, không có chống dung thân, chỉ có luật rừng và kẻ sống sót. Mặc dù đã căng mình chống trả, nhưng trước đội quân sư tử của thủ lĩnh Blondie cùng những con đực cận vệ trẻ hùng hậu, mặt trận phía nam nhanh chóng rơi vào thế thất thủ. Những đòn tấn công liên tiếp dồn dập như sóng tràn qua thảo nguyên, từ trong rừng xuống sườn đồi rồi tận mép sông, đã đánh bật đàn sư tử cái của Notch. Cả bầu trời Masa như rung chuyển bởi cuộc đối đầu giữa hai đoàn quân mạnh nhất vùng Mara lúc này. Dưới sự chỉ huy của Blondie, những mũi tấn công siết chặt vòng vây, ép các sư tử cái từ sâu trong rừng ra tận rìa, buộc chúng co cụm vào thế thủ. Blondie và các cận vệ không cho chúng bất kỳ lối thoát nào. Dưới sự chỉ huy của Blondie, những cuộc dồn ép, những đòn đánh như muốn kết liễu tất cả liên tiếp được tung ra. Chúng cũng đang nóng lòng trước sức ép ở trong khu rừng, nơi mà cả hai phe đều căng mình chiến đấu, tranh giành từng tấc đất của mảnh lãnh địa mà Blondie đang nắm giữ để bảo vệ ngai vàng của mình. Blondie và các cận vệ ép sát, buộc những con sư tử cái phải co cụm vào thế thủ.
Thế nhưng với sự kiên cường mài dũa từ những lần vượt bung lầy cá sấu, và đặc biệt là được sánh bước cùng hai thủ lĩnh Lightmail và Notch, chúng đã được tôi luyện để trở nên dũng mãnh, lì lợm, quyết tử ngay cả khi không còn cơ hội, không còn gì để mất. Chỉ có như thế, chúng mới đứng vững được trên thảo nguyên khắc nghiệt. Phía dưới khu rừng, những con sư tử đực trẻ của đàn Blondie tỏa ra lùng sục khắp nơi. Chúng truy đuổi quyết liệt những sư tử cái của đàn Notch, buộc đối thủ phải tháo chạy ra khỏi vùng rừng rậm. Tiếng rượt đuổi vang vọng khắp cánh rừng phía nam, từng đợt gầm vang như xé tan không khí. Từ mép rừng, thủ lĩnh Blondie cùng dàn cận vệ đứng hiên ngang, gầm rú vang dội, áp đảo tinh thần đối phương. Sự hiện diện và thanh âm ấy như một lưỡi dao vô hình, khiến đàn cái Phenot vội vã rút chạy ra khỏi cánh rừng. Trận chiến kéo dài suốt nhiều giờ, biến cả khu rừng phía nam thành một chiến trường hỗn loạn. Tiếng gầm rú vang rền không ngớt, xen lẫn những màn rượt đuổi nghẹt thở xuyên qua từng lùm cây rậm rạp, khiến cả bầy chim hoảng loạn bay tán loạn, và những đàn hươu, đàn voi vội vã tháo chạy khỏi vùng nguy hiểm. Khói bụi mịt mù phủ kín từng khoảng trống trong rừng. Trước sức ép quá lớn, đàn sư tử cái của Phenot buộc phải rút lui rời khỏi khu rừng. Dưới sự chỉ huy của Coco, tất cả tập hợp lại trên thảo nguyên trống trải, mắt dõi về phía cánh rừng như chờ một tín hiệu bí mật. Không ai nói một lời, nhưng từng ánh mắt, từng hơi thở đều căng lên. Tất cả những con sư tử đực dưới quyền của Blondie chỉ huy tiến ra sát mép rừng, đứng hiên ngang, lặng lẽ phô bày sức mạnh. Chúng đồng loạt ngẩng cao đầu, gầm vang xuống phía nam, tiếng vọng cuồn cuộn lan ra khắp thảo nguyên như một lời thách thức trắng trợn gửi tới toàn bộ đàn của Notch. Ngoài thảo nguyên, đàn cái do Coco chỉ huy chỉ biết đứng bất lực. Sức mạnh áp đảo của Blondie và đồng bọn như một bức tường thép chắn ngang mọi ý định tiến vào rừng. Ánh mắt chúng đăm đăm nhìn về khu rừng phía bắc, nơi những thủ lĩnh và chiến binh của mình còn đang chiến đấu giữa hiểm nguy. Trong ánh mắt mỏi mệt, phờ phạc ấy, như có một lời cầu nguyện thầm lặng vang lên, cầu mong cho họ bình an trở về giữa miền thảo nguyên khắc nghiệt, không chừa chỗ cho kẻ yếu. Cuộc chiến dai dẳng suốt hàng chục giờ đã vắt kiệt sức của cả hai phe. Lúc này, trong bóng tối rậm rạp của khu rừng, Blondie cùng đội cận vệ bắt đầu tiến vào phía bắc. Chúng lặng lẽ di chuyển, từng bước nặng nề nhưng kiên định hướng về nơi Simba đang quyết chiến với Notch và Lightmail. Bầu không khí như đặc quánh lại. Blondie cảm nhận rõ rệt sự nguy hiểm đang bủa vây. Một luồng sát khí mơ hồ nhưng mạnh mẽ len lỏi qua từng tán lá. Ánh mắt hắn căng thẳng bởi sâu trong bản năng hắn biết rằng trong khu rừng này đang tồn tại một thế lực vô cùng đáng gờm. Cả hai cẩn trọng men theo con đường mòn dẫn vào trung tâm khu rừng phía bắc. Với sự tính toán từ trước, chúng chọn trục đường chính để có thể bao quát toàn bộ khung cảnh hai bên. Tại vĩnh cao, mất đảo liên tục, chúng lắng nghe từng âm thanh, từ tiếng lá khẽ rung cho đến tiếng gốc cây cọt kẹt trong gió. Bước chân chậm rãi nhưng chắc nịch, như thể đã lường trước mọi hiểm nguy đang rình rập. Chỉ một cành lá xao động hay một tiếng sột soạt mơ hồ trong bụi rậm cũng khiến chúng khẽ nghiêng đầu quan sát, sẵn sàng phản ứng.
Cả hai bước đi trong thận trọng cho đến khi Blondie bất chợt nghe thấy một âm thanh lạ vọng ra từ phía cánh phải. Không chần chừ, chúng lập tức đổi hướng, lao vào khoảng rừng nơi tiếng động phát ra. Không gian lập tức trở nên nặng nề, mùi ngai ngái của đất ẩm và hương lạ của những kẻ xâm nhập phảng phất trong gió. Blondie cùng cận vệ vừa tiến bước vừa đánh hơi, từng nhịp thở dồn dập hòa cùng tiếng lắc hô lạo xạo dưới chân. Mỗi bước đi đều mang theo sự cảnh giác cao độ, như thể bất kỳ tán lá hay gốc cây nào cũng có thể che giấu một mối hiểm họa. Chúng tiến sâu hơn, hướng thẳng về điểm xuất phát của âm thanh, nơi bóng tối trong rừng càng lúc càng đặc quánh, như nuốt chửng cả ánh sáng. Cả hai lập tức lao vào khu rừng phía cánh phải, nơi mùi hương lạ và tiếng động vẫn còn vương lại trong gió. Từng bước chân hòa nhịp với hơi thở dồn dập, vừa di chuyển vừa đánh hơi, dò tìm dấu vết kẻ xâm nhập. Không khí trong rừng đặc quánh, mỗi tán lá rung nhẹ như muốn báo trước điều chẳng lành. Cho đến khi cả hai vừa bước ra khỏi hàng cây rậm rạp, cảnh tượng trước mắt khiến máu trong huyết quản như đông cứng lại. Cận vệ của Blondie đứng chết lặng, đôi mắt mở to trong bàng hoàng. Blondie khựng người, tim đập thình thịch, như có luồng điện chạy dọc sống lưng. Cảnh tượng kinh hoàng trước mắt Simba, thủ lĩnh của mình, đang nằm bất động giữa bãi cỏ. Bên cạnh, Nod và Lightmel đang ghi chặt cơ thể to lớn ấy xuống đất, móng vuốt ghim sâu, ánh mắt rực lửa, như thể không buông cho tới khi mọi thứ chấm dứt. Khi cả hai nhận ra thủ lĩnh đã bất động, chúng như bị sét đánh ngang tai. Đôi mắt mở to, trân trân nhìn mà vẫn không sao tin nổi những gì đang diễn ra trước mắt. Một Simba, thủ lĩnh bản lĩnh, vị vua bất khả xâm phạm, chiến thần mà cả đời chúng tôn thờ, lại gục ngã ngay trong khu rừng, trên chính địa bàn của mình. Chúng cố tự nhủ rằng đây chỉ là ảo giác, rằng Simba vẫn sẽ bật dậy như bao lần khác. Nhưng sự thật phũ phàng cứ đập thẳng vào mắt, lạnh lùng và tàn nhẫn. Và khi niềm tin ấy sụp đổ, lý trí chúng cũng bắt đầu rối loạn. Mọi thứ trước mắt bỗng nhòe đi, hơi thở gấp gáp, và đôi chân cùng móng vuốt vốn vững như thép giờ khẽ rung lên theo từng nhịp tim đang hoảng loạn. Và khi chúng còn chưa kịp tin vào mắt mình, một bóng hình quen thuộc bỗng bật dậy từ vũng lá khô. Bờm đê Nod. Ánh mắt lướt nhanh qua Blondie, dữ dội như lưỡi dao vừa rút khỏi vỏ. Không một khoảnh khắc do dự, Nod lao thẳng về phía hắn. Cú lao mạnh mẽ và quyết liệt như muốn xé toạc khoảng cách. Blondie lúc này mới thực sự tin Simba, thủ lĩnh của hắn, đã gục ngã thật rồi. Không còn đường nào khác, không còn chỗ đứng để bấu víu. Blondie cùng đồng bạn lập tức quay phắt người, phóng như tên bắn vào khu rừng rậm, lẫn sâu về hướng Tây, để lại sau lưng tiếng lá xào xạc và nhịp tim dồn dập của những kẻ vừa thoát khỏi lưỡi hái tử thần. Khi vừa thấy Blondie cùng cận vệ quay lưng bó chạy vào khu rừng, Nod như hóa thành cơn lốc, không sợ trời, chẳng ngán đất, lao đuổi theo như một mũi tên rời cung, xuyên thẳng vào màn lá rậm rạp. Ở phía còn lại, Lightmel vẫn ghi chặt Simba trong thế khó. Simba lúc này chẳng khác nào ngọn lửa yếu ớt trước cơn bão, mang tên Nod và Lightmel, một ngọn đèn leo lét giữa đêm giông, chỉ chờ cơn gió cuối cùng để vụt tắt. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Hy vọng video đã mang đến cho các bạn những phút giây thư giãn và giúp hiểu thêm về thế giới động vật hoang dã nơi thảo nguyên xa xôi. Đừng quên like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để ủng hộ team có thêm động lực nhé. Chúc bạn và gia đình luôn vui khỏe, an yên. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại.